Chào mừng các bạn đã quay trở lại với review 5 phút Pro. Trong diễn biến mới nhất của tập 186 Phạm Nhân Tu Tiên, Hàn Lập sẽ lần đầu tiên chính thức xuất chinh với thân phận Nguyên Anh trưởng lão, cùng hai vị Nguyên Anh của chính đạo và ma đạo lập thành một tiểu đội tạm thời, ngày đêm gấp rút lên đường đến Hoàng Long Sơn. Mọi người đều xem hắn như một tân nhân vừa mới kết anh, nhưng họ không biết rằng Hàn đạo hữu nhìn qua có vẻ trẻ tuổi nhất, tư lịch nông nhất này mới chính là người không thể dùng lẽ thường để đong đếm nhất trong cả ba người. Và tại Hoàng Long Sơn, Hàn Lập còn sẽ gặp lại một hậu nhân của cố nhân, người khiến hắn nhớ lại những chuyện phàm tục từ trăm năm trước. Liệu rằng chuyện gì đã xảy ra? Ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu nhé. Ở cuối tập trước, Nam Lũng Hầu đã chính thức mời Hàn Lập cùng mình và Tuyền Cơ Tử liên thủ tiến vào Trụy Ma Cốc. Bề ngoài mà nói, lưỡng nghi hoàn trong tay Hàn Lập là chìa khóa để xuyên qua Bắc Cực Nguyên Quang. Nhưng Hàn Lập liền nghi vấn hỏi, tu sĩ Nguyên Anh ở Thiên Nam nhiều như vậy, tại sao Nam Lũng Hầu lại nhất định phải kéo mình theo? Câu hỏi này cũng sẽ ép ra mục đích thật sự giấu kín của Nam Lũng Hầu. Bên trong Trụy Ma Cốc có một bộ di hài của cổ tu sĩ, xung quanh di hài không có vết nứt không gian, cũng không có cấm chế tàn dư, vốn nên là địa điểm lấy bảo vật tương đối an toàn trong cốc. Chớ trêu thay lại có một con hỏa thiềm cổ thú sống từ thời Man Hoang đến nay, dựng tổ ngay bên cạnh bộ di hài đó. Con hỏa thiềm này mang trong mình thiên lân yêu hỏa, uy lực thậm chí vượt qua cả anh hỏa của tu sĩ Nguyên Anh thông thường. Khi xưa, Thương Khôn thượng nhân chỉ mới giao thủ ngắn ngủi, với nó đã trúng hỏa độc, suýt nữa không thể sống sót rời khỏi Trụy Ma Cốc. Mà Nam Lũng Hầu tận mắt nhìn thấy hàn diễm màu lam của Hàn Lập, ông ta cho rằng hàn diễm của Hàn Lập vừa hay có thể khắc chế hỏa thiềm, cho nên thứ Nam Lũng Hầu cần không chỉ là lưỡng nghi hoàn trong tay Hàn Lập mà còn là bản thân Hàn Lập. Nói thẳng ra một chút, Nam Lũng Hầu cùng Tuyền Cơ Tử phụ trách lấy bảo vật, Hàn Lập phụ trách ở phía trước kìm chân con hỏa thiềm mà ngay cả Thương Khôn chân nhân cũng không muốn đánh lâu. Đây mới là nguyên nhân thực sự hai người họ nhất quyết kéo Hàn Lập vào cuộc. Tuy nhiên, Hàn Lập không lập tức đồng ý, khoảng cách đến thời kỳ không gian ổn định lần tới của Trụy Ma Cốc vẫn còn 3-4 năm. Nam Lũng Hầu và Tuyền Cơ Tử thọ nguyên sắp cạn, đang gấp rút cần một cơ hội đột phá cảnh giới, còn Hàn Lập chỉ vừa mới kết anh không lâu, căn bản không cần thiết phải đánh cược tính mạng cùng họ ngay lúc này. Cho nên hắn rốt cuộc chỉ hứa hẹn trước khi thời kỳ ổn định của Trụy Ma Cốc đến 1 năm sẽ đưa ra câu trả lời rõ ràng, dù bản thân không đi cũng có thể cho hai người mượn lưỡng nghi hoàn sử dụng, không trực tiếp từ chối, cũng không gánh chịu rủi ro trước. Hàn Lập một lần nữa để lại tất cả lựa chọn cho một tương lai có lợi hơn cho bản thân. Và khi hắn rời khỏi mật thất dưới lòng đất, Nguyên Tắc đã dùng một câu hoàn thành bước ngoặt tình tiết. Trụy Ma Cốc còn rất xa xôi, nhưng cuộc xâm lược của người Mộ Lan lại đang ở ngay trước mắt. Đây mới là tuyến truyện chính thực sự của tập 186. Theo Nguyên Tắc, sau khi Hàn Lập trở về, Lữ Lạc và Hỏa Long Đồng Tử sẽ lại đến tìm. Ba người sẽ thảo luận xem Cửu Quốc Minh có thể mượn cơ hội điều động viện quân để âm thầm làm suy yếu chính đạo, ma đạo và thiên đạo minh hay không. Lữ Lạc và Hỏa Long Đồng Tử cũng sẽ đề xuất 4 đại thế lực bắt buộc phải phái quân bình đẳng các tu sĩ cấp cao, không thể để Cửu Quốc Minh giữ lại Nguyên Anh trưởng lão của mình ở hậu phương mà lại bắt các thế lực khác gánh chịu nhiệm vụ nguy hiểm nhất. Nhưng phần tình tiết này, phim hoạt hình đã được hợp nhất sớm từ tập 184, bao gồm lý do hai đạo chính mà không nguyện lập tức ra sức, Cửu Quốc Minh đưa ra linh tài linh bảo làm bồi thường, cũng như Lữ Lạc nhắc nhở Hàn Lập tìm kiếm canh tinh, đều đã được giải thích sau khi hội nghị Nguyên Anh kết thúc. Vì vậy, tập 186 khả năng cao sẽ không để Lữ Lạc và Hỏa Long Đồng Tử nói lại những lời tương tự một lần nữa. Phim hoạt hình có thể trực tiếp đi vào kết quả của cuộc thương nghị thứ hai, 4 đại thế lực cuối cùng định ra quy tắc xuất binh. Bất kỳ nhiệm vụ cấp cao nào cần tu sĩ Nguyên Anh thực hiện, Cửu Quốc Minh, chính đạo, ma đạo và thiên đạo minh đều phải phái nhân lực bình đẳng. Bất kỳ bên nào cũng không được lấy danh nghĩa cùng chống kẻ thù để tiêu hao lực lượng của bên khác. Quy tắc này nhìn qua tưởng chừng đầy toan tính, nhưng lại chính là nền tảng để 4 đại thế lực Thiên Nam thực sự có thể hợp tác. Bởi vì mọi người đều biết người Mộ Lan là kẻ thù, nhưng họ càng lo lắng hơn khi bản thân đang liều mạng ở tiền tuyến, đồng minh sau lưng liệu có cố ý bảo tồn thực lực hay không. Cho nên sự thành lập của liên minh này không phải vì mọi người rốt cuộc đã buông bỏ tư tâm, mà là vì họ đã chế định ra một bộ quy tắc khiến mỗi người dù vẫn có tư tâm cũng không dám dễ dàng đẩy người khác đi sinh. Sau khi quy tắc được định ra, nhà sản xuất phim đã cải biên Hàn Lập tiếp quản nhiệm vụ vốn dĩ thuộc về Lữ Lạc là đến Hoàng Long Sơn. Dù sao chiến sự ở Hoàng Long Sơn, phía tây tiền tuyến rất cấp bách, tinh nhuệ đại quân của Mộ Lan đều tập trung ở tây tuyến, còn Tam Nguyên Quốc ở đông tuyến so ra tương đối an toàn. Hàn Lập sẽ cùng 2 tu sĩ Nguyên Anh khác dẫn theo 7-8 tu sĩ kết đàn, chi viện cho một căn cứ quan trọng tại biên giới Ngu Quốc. Ba người này lần lượt đến từ 3 thế lực khác nhau. Người đầu tiên là lão giả họ Mã thuộc hạo nhiên các của chính đạo minh. Người này bề ngoài gầy gò thanh tú, dáng vẻ đạo cốt tiên phong, tính cách cũng vô cùng cởi mở trò chuyện, dù đang gấp rút tiến về tiền tuyến vẫn thể hiện sự thư thái như thể ra ngoài thăm bạn. Người thứ hai là Cốc Song Bồ của Ngự Linh Tông thuộc ma đạo. Người này suốt chặng đường im lặng ít nói, trong túi linh thú bên hông còn thấp thoáng tỏa ra một luồng khí tức khiến ngay cả Hàn Lập cũng cảm thấy không mấy dễ chịu. Người thứ ba mới là Hàn Lập vừa mới kết anh. Cả ba người đều là Nguyên Anh sơ kỳ, trên bề mặt không phân cao thấp về tu vi, nhưng lão giả họ Mã và Cốc Song Bồ đều biết Hàn Lập chỉ mới ngưng kết Nguyên Anh trong vài năm gần đây, cho nên không thực sự đặt thực lực của hắn vào trong lòng. Điều này rất có thể trở thành bước đệm chuẩn bị trước cho đại chiến sắp tới. Có thể nói, trong mắt những lão quái Nguyên Anh này, cảnh giới không chỉ có nghĩa là tu vi mà còn có nghĩa là sự tích lũy. Tu sĩ vừa kết anh thường pháp bảo chưa đủ thành thục, thần thông cũng chưa qua rèn luyện lâu dài, dù thiên phú có cao đến đâu,
Khi thực sự đối mặt với kẻ thù cùng cảnh giới, cũng rất khó so sánh với những lão quái vật đã thành danh nhiều năm. Mà điều Hàn Lập giỏi nhất chính là khiến người khác dựa vào lẽ thường mà đánh giá thấp bản thân. Thứ họ nhìn thấy là một tân binh Nguyên Anh, nhưng khán giả biết rõ, tân nhân này trong tay có 72 thanh Thanh Trúc Phong Vân kiếm, Tịch Tà Thần Lôi, Phệ Kim Trùng, lại còn có cả Lam Băng Diễm, đủ để đóng băng cả pháp thể Nguyên Anh. Ba người trên danh nghĩa địa vị như nhau, nhưng một khi thực sự khai chiến, ai mới là kẻ nguy hiểm nhất trong đội ngũ này sẽ nhanh chóng có đáp án. Quay trở lại diễn biến chính, nơi ba người Hàn Lập cần gấp rút đến lúc này chính là Hoàng Long Sơn ở biên giới Ly Châu thuộc Ngũ Quốc. Hiện tại, Cửu Quốc Minh tạm thời không có thực lực để quyết chiến trực diện với đại quân Mộ Lan. Biện pháp duy nhất họ có thể áp dụng là dựa vào các cấm chế đại trận đã bố trí sẵn dọc đường để làm chậm tốc độ tiến quân của Mộ Lan Pháp Sư. Hoàng Long Sơn chính là một trong số đó. Loại căn cứ này chưa chắc đã chặn đứng được đại quân Mộ Lan, ý nghĩa tồn tại của chúng là tranh thủ thời gian. Một đại trận kéo dài vài ngày, mười mấy đại trận tích lũy lại, có thể tranh thủ vài tháng cho Điền Thiên Thành tập kết viện quân. Ngược lại, nếu những căn cứ này nhanh chóng thất thủ, với tốc độ phi độn của pháp sĩ cấp cao, chỉ cần khoảng 1 tháng là có thể đánh thẳng tới dưới chân Điền Thiên Thành. Thế nhưng Hoàng Long Sơn sẽ nhanh chóng nhận được một tin xấu, Thiên Phong Huyền Ba trận ở phía trước do tu sĩ Nguyên Anh họ bốc trấn giữ lại, chỉ kiên trì được 7-8 ngày đã bị công phá, tu sĩ họ bốc trọng thương bại thoái. Mộ Lan Pháp Sư rượt đuổi gắt gao phía sau, tối đa nửa ngày là sẽ tới Hoàng Long Sơn. Tu sĩ Nguyên Anh họ Lục trấn giữ nơi này vốn dĩ còn đang chờ viện quân, sau khi biết tin phía trước đại bại đành phải gióng chuông báo động, mở ra toàn bộ đại trận phòng ngự của Hoàng Long Sơn, chuẩn bị dựa vào lượng tu sĩ hiện có để đơn độc nghênh địch. Sương mù màu xanh lá nhanh chóng bao phủ hàng chục dặm xung quanh, tất cả tu sĩ trong núi trở về vị trí trận pháp. Ngay khi mọi người đã chấp nhận kết quả, viện quân không tới kịp, đạo truyền âm phù thứ hai đột nhiên bay vào đại điện, không phải Mộ Lan Pháp Sư đã đánh tới, mà là 3 tu sĩ Nguyên Anh đã xuất hiện ngoài đại trận. Đoạn này rất thích hợp để phim hoạt hình làm thành cú quay xe cảm xúc. Khoảnh khắc trước, Hoàng Long Sơn còn chuẩn bị cô quân nghênh chiến, khoảnh khắc sau Hàn Lập, lão giả họ Mã và Cốc Song Bồ đã xuất hiện bên ngoài biển sương xanh. Họ chưa chắc bảo đảm giữ vững được Hoàng Long Sơn, nhưng ít nhất giúp các tu sĩ ở đây một lần nữa có lại khả năng sống sót. Sau khi ba người Hàn Lập tới nơi, Hoàng Long Sơn phái ra 4 tu sĩ kết đan ra đón tiếp, trong đó có 2 gương mặt Hàn Lập từng gặp qua là huynh đệ Mộ Dung của Hoàng Phong Cốc. Hơn 200 năm trước, Hàn Lập từng có giao thiệp ngắn ngủi với họ, giờ đây gặp lại, huynh đệ Mộ Dung đã trở thành tu sĩ kết đan, còn Hàn Lập lại trở thành Nguyên Anh trưởng lão mà họ phải cung kính gọi một tiếng tiền bối. Thú vị hơn nữa là huynh đệ Mộ Dung căn bản không nhận ra Hàn Lập ngay từ đầu, mãi cho đến khi Hàn Lập chủ động hỏi thăm tình hình gần đây của Nhiếp Doanh, họ mới nhận ra vị Nguyên Anh Lạc Vân Tông trước mắt có vẻ có liên quan đến người cũ Hoàng Phong Cốc. Cảnh tượng này rất giống cảm giác của Hàn Lập trước đó khi đối mặt với Lệnh Hồ lão tổ. Hàn Lập vẫn còn nhớ quá khứ, nhưng người trong quá khứ đã khó lòng liên tưởng vị tu sĩ Nguyên Anh trước mắt với tên đệ tử cấp thấp mờ nhạt năm nào. Không phải Hàn Lập đã quên Hoàng Phong Cốc, mà là hắn đã đi quá xa, xa tới mức những người từng quen biết, hắn cần phải làm quen lại một Hàn Lập của ngày hôm nay. Nếu tập 186 đẩy tiến độ nhanh, còn có thể xuất hiện đoạn nội dung giàu cảm xúc nhất của tập này. Nữ tu phụ trách tiếp đãi Hàn Lập tại Hoàng Long Sơn tên là Lý Anh Ninh. Ban đầu Hàn Lập chỉ thấy cô ấy có nét quen thuộc, cho đến khi đối phương nhắc đến việc mình từng được Nhiếp Doanh tiến cử, Hàn Lập mới đột nhiên nhớ ra cái tên này. Mẹ nuôi của Lý Anh Ninh chính là Mặc Thải Hoàn, mà Lý Anh Ninh rất có thể thông qua bức họa hoặc y thuật từ đó nhận ra Hàn Lập. Hơn 100 năm trước, Hàn Lập vẫn chỉ là một thiếu niên vừa rời khỏi Thất Huyền Môn, hắn xem Mặc Thải Hoàn là một trong số ít những cố nhân của mình ở chốn phàm gian. Hơn 100 năm sau, Mặc Thải Hoàn đã sớm qua đời, nhưng con gái nàng lại đứng trước mặt Hàn Lập, dùng thân phận của một tu sĩ kết đan một lần nữa trở lại tầm mắt Hàn Lập. Cố nhân chốn phàm tục đã già cỗi đi qua, nhưng lời hứa năm xưa vẫn bằng một cách khác trở lại trước mặt hắn. Hàn Lập không thể giữ lại thời gian cho Mặc Thải Hoàn, nhưng lại có thể ra tay giúp con gái cô ấy che chắn chút sóng gió trên con đường tu tiên khi tình cờ gặp gỡ. Đến đây thì cũng hết tập 186 Phàm Nhân Tu Tiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.